Động vật hoang dã hay các loài động vật quý hiếm ở Việt Nam hiện nay đang trong tình trạng báo động vì nạn săn bắt cũng như mua bán trái phép qua biên giới. Một phần do khí hậu Việt Nam phải chịu ảnh hưởng của biến đổi khí hậu làm thay đổi hệ sinh thái. Điều này cũng là một phần ảnh hưởng đến sự sinh tồn của một số loại động vật quý hiếm. Sự biến mất của một số loài động vật hoang dã không chỉ do môi trường sống bị phá hủy mà còn do con người trực tiếp gây ra. Hoạt động săn bẫy thú rừng làm cho số lượng động vật hoang dã bị giảm một cách nhanh chóng. Bảo vệ động vật hoang dã đóng vai trò vô cùng quan trọng trong việc đảm bảo cân bằng sinh thái, môi trường sống trong lành, mang giá trị kinh tế, phục vụ sản xuất nông nghiệp và tạo điều kiện phát triển cho ngành y học. Trong clip này, chúng ta cùng tìm hiểu về loài động vật quý hiếm mà các nhà bảo tồn Đông Nam Á coi như một báu vật, hay còn được gọi là kỳ lân châu Á. Là một trong những loài thú hiếm nhất trên thế giới, sinh sống trong vùng núi rừng Trường Sơn tại Việt Nam và Lào, được các nhà khoa học phát hiện vào năm 1992. Sao la được xếp hạng ở mức nguy cấp trong sách đỏ của Liên minh Bảo tồn Thế giới và trong sách đỏ Việt Nam. Sao la được phát hiện lần đầu tiên trên thế giới tại Việt Nam vào tháng 5 năm 1992. Trong một chuyến khảo sát được Bộ Lâm nghiệp Việt Nam và Quỹ Quốc tế Bảo vệ Thiên nhiên WWF tiến hành trong vườn quốc gia Vũ Quang. Sau đó, các nhà khoa học đã tiếp tục tìm kiếm và phát hiện thêm 20 con sao la nữa cũng trong năm 1992. Việc khám phá ra loài sao la đã gây chấn động trên thế giới, vì giới khoa học đã cho rằng việc tìm thấy một loài thú lớn vào cuối thế kỷ 20 là chuyện khó có thể xảy ra. Sau này, sao la cũng được tìm thấy ở các nơi khác trong phạm vi của rừng Trường Sơn, thuộc các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam và nhiều tỉnh thuộc Lào. Mãi đến năm 1996, người ta mới bắt và chụp ảnh được một con sao la còn sống tại Lào, nhưng sau đó vài tuần nó đã chết. Tháng 10 năm 1998, một lần nữa các nhà khoa học đã chụp ảnh được sao la trong tự nhiên tại vườn quốc gia Pumat, Nghệ An. Ngày 7 tháng 9 năm 2013, sau 15 năm biệt tăm ở Việt Nam kể từ năm 1998, hình ảnh sao la trong tự nhiên đã được ghi nhận ở Quảng Nam thông qua máy ảnh của WWF và Chi cục Kiểm lâm tỉnh. Trước đó, lần cuối cùng sao la được trông thấy trong tự nhiên là vào năm 1999 tại Buli Kham Sai, Lào cũng nhờ bẫy ảnh. Đặc điểm nhận dạng: thân cỡ lớn, thân dài từ 1,3 đến 1,5 m, trọng lượng 80 đến 120 kg. Đầu màu nâu sẫm có những vạch trắng hoặc đen nhạt, mặt nâu sẫm hay nâu đỏ nhạt. Cả đực và cái đều có các sọc trắng ở trên và dưới mắt, nhiều vạch trắng ở cằm và cổ. Mặt sau tai màu nâu, mặt trước tai màu trắng nhạt, chóp tai có túm lông dài màu trắng. Phần lưng màu nâu, hai bên sườn có vạch trắng nhạt phân cách lưng với các chân màu đen nhạt. Bộ lông mềm mượt có các vòng xoáy ở giữa mũi, hai bên cổ và hai vai. Ngay trên móng guốc có vòng trắng ở cả bốn chân. Cả đực và cái đều có sừng. Sừng dài, gần như thẳng, không phân nhánh. Mút sừng nhọn, nhẫn bóng, lõi sừng kéo dài tới mút sừng. Đặc điểm sinh thái: sao la sống trong các khu rừng rậm, chủ yếu gần nơi có suối. Độ cao 200 đến 600 m trên mực nước biển dọc dãy Trường Sơn. Vào mùa đông, sao la sẽ di cư xuống những vùng đất thấp hơn để tránh rét. Vì ít khi được quan sát nên khoa học không biết nhiều về tập quán sinh sống của chúng. Phân bố: trong nước phân bố tại các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, vườn quốc gia Vũ Quang, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, vườn quốc gia Bạch Mã. Tháng 4 năm 2011, khu bảo tồn thiên nhiên sao la rộng 160 km² được thành lập ở Quảng Nam, mở rộng hành lang sinh thái nối liền Việt Nam và vườn quốc gia Se Sát của Lào. Ước tính có khoảng 50 đến 60 con sao la trong khu bảo tồn ở Việt Nam. Tổng số trên toàn cầu không hơn vài trăm con. Giá trị: sao la là loài thú mới phát hiện lần đầu tiên ở Việt Nam thuộc họ trâu bò. Chúng thích nghi với các vùng rừng núi cao, là đối tượng phục vụ cho du lịch sinh thái. Tình trạng: vùng phân bố hạn hẹp, số lượng không nhiều, vẫn bị săn bắn và bẫy bắt. Vùng sinh sống bị xâm hại và ngày càng thu hẹp do phá rừng, làm nương rẫy ven các suối trong rừng. Vùng phân bố bị chia cắt từng khu vực nhỏ, đang đứng trước nguy cơ bị giảm số lượng nhiều. Phân hạng:
Sao La được xếp hạng ở mức nguy cấp, có nguy cơ tuyệt chủng trong tự nhiên rất cao. Trong sách đỏ của Liên minh Bảo tồn Thế giới IUCN và trong sách đỏ Việt Nam, các nhà khoa học trong và ngoài nước đã đưa ra khuyến cáo sao La, một động vật cực kỳ quý hiếm, phân bố chủ yếu ở dọc khu rừng Trung Trường Sơn, từ Nghệ An đến Quảng Nam, của Việt Nam và một phần rừng Lào, Đoạn Giáp Việt Nam, đang đứng trước nguy cơ tuyệt chủng, vì môi trường sống của chúng bị thu hẹp đáng kể trước sự tác động tiêu cực của con người. Các nhà khoa học đã kiến nghị gấp rút thành lập một khu bảo tồn thiên nhiên để bảo vệ sao La. Không nên bảo tồn theo cách truyền thống, lập khu bảo tồn loài riêng lẻ, địa điểm cụ thể, mà nên hướng tới bảo tồn một vùng địa lý rộng lớn như toàn bộ khu vực Trung Trường Sơn để bảo vệ được đa dạng sinh học từ xa.